Cùng hiểu tại sao ấy mà VinFast lại trở thành ông vua doanh số trong năm 2025 vừa rồi tại Việt Nam. Với tổng hơn 175.000 xe đã bàn giao và tròn 200.000 xe đã được sản xuất. Trong khi ở vị trí thứ hai là Toyota, chưa bằng 1/10 của VinFast. Đó là doanh số của Toyota chỉ là 72.000 xe đã bàn giao thôi. Mà con số ấy thì không hề biết nói dối. Con số này nó phản ánh một điều là tốc độ tăng trưởng của VinFast quả thật là khủng khiếp. Và cũng trong 2024 ấy, thì VinFast cũng là top 1 thị trường Việt Nam với 97.000 xe đã bàn giao. Và VinFast cũng là hãng xe mà giữ 15 tháng liên tiếp top 1 doanh số của Việt Nam. Tuy nhiên, doanh số bán xe thì cũng chưa thể nói là một điều là VinFast đang an toàn. Nhưng mà trước mắt ấy, thì chúng ta từ tìm hiểu xem là tại sao VinFast lại có thể làm được con số mà nó kỷ lục như thế. Để làm được điều này ấy, thì góc nhìn của mình, VinFast cần rất nhiều yếu tố, rất nhiều điều kiện. Không chỉ một vài điều kiện như mọi người nghĩ là giá bán như thế này. Đây là tổng hòa của một kết quả bởi rất nhiều thứ mà VinFast cũng đã thực hiện từ trước. Thứ nhất đó là chiến lược về mặt sản phẩm đã đúng đắn. Nếu mà quay lại thời điểm trước ấy, thì VinFast tập trung rất nhiều vào những cái dòng xe cao cấp. Ví dụ như thời xe xăng đó là Lux A, Lux SA. Rồi đến thời xe điện thì là VF E34, VF8, VF9. Thì sự xuất hiện của VF3 và VF5 ấy với cái doanh số rất ấn tượng đã giúp phần không nhỏ cho VinFast trở thành top 1 doanh số xe của Việt Nam năm 2025-2024 nhé. Thì chỉ tính riêng đối với VF5 ấy, thì đây là dòng xe mà có lũy kế số lượng bán ra đang là tốt nhất của VinFast. Thứ hai đó là VF3 mới chỉ bàn giao từ tháng 8 2024 thôi, nhưng mà VF3 đến hiện tại sau 17 tháng con số lũy kế đã lên tới 70.000 xe bàn giao rồi. Và hai thanh niên này đã góp phần không nhỏ cho cái việc mà VinFast trở thành top 1. Ngoài ra cái việc kết hợp một giải xe rộng từ mini car là Mino Green hay VF3 đến super car đó là Lạc Hồng, rồi các xe EC van, xe tải điện thì sẽ giúp cái giải bán hàng của VinFast rộng khắp. Và đây cũng là một trong những cái điều kiện quan trọng để góp phần đến sự thành công về mặt doanh số. Và thực tế VinFast muốn thành công thì xe điện phải trở nên phổ cập. Và với những cái dòng chiến lược như ngày trước phân khúc cao cấp ấy thì VinFast không thể nào phổ cập được. Mà để phổ cập được xe điện ấy thì VF3 hay VF5 chính là con bài chiến lược giúp VinFast thực hiện điều này. Ngoài ra ấy, cái số lượng xe bán ra nhiều thì mới tác động kép được đến cái yếu tố thứ hai giúp VinFast thành công, đó là hệ thống trạm sạc độc quyền. Thực tế nếu chỉ có VF8, VF9, VF34 thôi ấy, thì việc phát triển hạ tầng số lượng trạm sạc ấy, nó là vô nghĩa, tại vì số lượng xe quá nhỏ. Trong khoảng năm 2024 đến 2025 ấy thì tổng số xe VF E34 và VF8 bán ra là khoảng 12.000 xe, còn với VF9 ấy, thì đâu đó là khoảng 2.000 xe. Và tổng lũy kế từ năm 2022 đến 2025 của 3 mẫu xe này đâu đó rơi cũng chỉ khoảng 27.000 xe thôi. Và con số này rất nhỏ để có thể nuôi được hệ thống trạm sạc khổng lồ của VinFast hiện tại. Và cái con số xe mà bán ra nó không đủ ấy, nó chính là cái rào cản lớn nhất ngăn cho cái việc là VinFast phát triển cái hệ thống hạ tầng trạm sạc mà phủ kín các tỉnh thành ở Việt Nam. Nếu đầu tư ấy mà làm nhượng quyền ấy thì số lượng xe như thế này nó chỉ là muối bỏ bể so với hệ thống trạm sạc thôi. Nên bắt buộc một trong điều kiện để mà VinFast phát triển được hệ thống trạm sạc đó là số lượng xe phải đủ lớn. Chính vì lý do này mà cũng là một cái điều kiện rất lớn, nó như cánh tay trái và cánh tay phải ấy. Hệ thống trạm sạc nhiều sẽ giúp VinFast dễ dàng bán được xe hơn, và số lượng xe bán ra càng nhiều thì cái hệ thống trạm sạc càng phát triển hơn. Nên là hai điều kiện này nó đi song song với nhau. Nhưng mà trước khi phát triển một điều kiện ấy, thì bắt buộc VinFast phải có một kế hoạch, một cái chiến lược bán một lượng xe khổng lồ ra để làm sao để là nuôi hệ thống trạm sạc đó. Tại vì khi khách hàng, những cái nhà đầu tư hệ thống nhượng quyền trạm sạc ấy, họ phải thấy cái mức độ bán ra phủ sóng của VinFast thì nó mới dẫn đến câu chuyện họ muốn đầu tư. Vì chỉ có nhiều xe đi sạc thì họ mới, cái câu chuyện đầu tư của họ mới đem lại hiệu quả thôi. Và hiện tại ấy, với đâu đó loanh quanh khoảng hơn 5.000 trạm sạc và hơn 150.000 súng sạc phủ khắp tỉnh Việt Nam, các tỉnh Việt Nam ấy, thì đây là một trong điều kiện quan trọng cực kỳ lớn giúp cho VinFast bán hàng thành công. Tại vì ấy, nếu mà không hệ thống trạm sạc thì xe điện gần như là tắt điện luôn. Nên cái việc xuất hiện của VF3 và VF5 ấy nó sẽ hỗ trợ không nhỏ cho cái quá trình mà giúp VinFast nuôi hạ tầng trạm sạc này. Vì càng nhiều người mua xe thì càng nhiều người đi sạc. Tuy nhiên sẽ là thiếu nếu không có yếu tố thứ ba này. Yếu tố thứ ba này mình đánh giá nó rất là quan trọng, đó là miễn sạc. Cái chiến lược này của VinFast ấy nó đem đến hai cái tác dụng chính. Tác dụng thứ nhất là khi miễn sạc thì đồng nghĩa với việc doanh số bán xe sẽ tăng vượt bậc. Đấy, cứ nhìn với điều đó là từ khi VinFast triển khai cái chương trình mãnh liệt tinh thần Việt thì số lượng xe tăng khủng khiếp, đi kèm với hạ tầng trạm sạc cũng đi song song như thế, phát triển khủng khiếp luôn. Và VinFast miễn phí sạc đến tháng 6 năm 2027. Điều này kích thích không nhỏ đến câu chuyện bán hàng của VinFast. Và khi người ta mua xe nhiều, người ta đi sạc nhiều. Đấy, thì đồng nghĩa với việc là những cái người đầu tư vào hạ tầng trạm sạc ấy, họ thấy khả thi thì họ đầu tư, họ nhượng quyền. Đó, thì đấy là sẽ giúp cho VinFast phát triển cực mạnh. Cũng là lý do mà hạ tầng của VinFast đang là số 1 Việt Nam
và chiếm đến 98% thị phần chạm sạc. Cái mục tiêu thứ hai ấy, đó là rút ống thở của đối thủ. Chỉ tính riêng đối với các hãng xe điện của Trung Quốc thôi, ví dụ như là đối thủ thứ hai ấy, mà có thể gây sức sát thương lên với VinFast, đó là BYD. Thì đối thủ khổng lồ như thế thì năm vừa rồi họ cũng chỉ bán được đâu đó khoảng hơn 4.000 xe thôi. Còn thứ hai đó là Wuling thì đâu đó khoảng 1.200 xe gì đó. Còn những đối thủ tổng cộng những cái hãng xe khác cộng lại thì nó khoảng 2.000 xe. Thì nó là quá khiêm tốn so với lại cái con số của VinFast. Thì cái thứ VinFast thắng ở đây đó chính là hạ tầng chạm sạc và miễn phí sạc. Hai yếu tố thì chết đối thủ. Và đối với những cái khách hàng mà họ cảm thấy vẫn chưa đủ đô, vẫn chưa để thuyết phục, thì VinFast tiếp tục thành công một yếu tố thứ tư như mình nhận định, đó là yếu tố hậu mãi. Thường là khách hàng sẽ lo lắng khá nhiều về chất lượng dịch vụ, thì VinFast có những cái chế độ hậu mãi mà vượt trội so với đối thủ. Ví dụ thứ nhất là bảo hành 7 đến 8 năm thay vì 3 năm như đối thủ. Tiếp theo đó là cứu hộ 24/7, rồi hệ thống xưởng dịch vụ đâu đó 350 xưởng dịch vụ trên toàn quốc. Nếu mà so sánh với đối thủ đó là Toyota với đâu đó là khoảng hơn 30 năm xuất hiện và phát triển ở Việt Nam, đang là hãng xe xăng số 1, thì cũng chỉ đâu đó khoảng 86 cho đến 89 xưởng dịch vụ trên toàn quốc thôi. Thì VinFast hoàn toàn vượt trội. Mà đối thủ có thể so cơ ấy, với VinFast ở đây lúc này chỉ có Thaco đâu đó khoảng hơn 400 xưởng dịch vụ mà thôi. VinFast luôn cố gắng giải quyết tất cả những cái lo lắng khách hàng về chất lượng dịch vụ, và đây cũng là một trong những thứ làm nên thành công của Toyota, đó là về niềm tin về chất lượng sản phẩm. Và sẽ là thiếu nếu không nói đến cái điều kiện thứ 5 mà hỗ trợ không nhỏ, đó là sự xuất hiện của một con bài chiến lược mang tên Xanh Em. Một hạt giống mà mình thấy VinFast đã gieo từ 2023, và khi nó xuất hiện thì với rất nhiều cái mắt nghi ngại và nghi ngờ của cộng đồng là VinFast đang uống nước biển để cho đỡ khát. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì Xanh SM đã đem lại những cái quả ngọt cực kỳ lớn. Mục tiêu của Xanh SM ấy, như mình nhìn nhận là sẽ có hai mục tiêu chính. Thứ nhất đó là giai đoạn đầu là giải quyết số lượng xe tiêu thụ, cái số lượng xe bán ra trong giai đoạn đầu. Cái niềm tin của cộng đồng về dòng xe điện nó vẫn còn rất là yếu, rất là mong manh. Thì Xanh SM đã giải quyết một lượng lớn hàng để cho VinFast tiếp tục sản xuất. Tiếp theo nữa, cái mục tiêu thứ hai nữa đó là Xanh SM chính là một kênh truyền thông marketing khổng lồ cho VinFast, bằng việc là hiện diện, bằng việc là trải nghiệm của người dùng, trải nghiệm khách hàng đi xe. Và đây là một cái chiến lược marketing mà thực sự là không mấy doanh nghiệp có thể đủ tuổi để làm được, vì nó rất tốn kém. Ngoài ra thì Xanh SM còn giải quyết một bài toán cực kỳ quan trọng, đó là kích thích nhu cầu mua. Mua xe để làm gì? Thì Xanh SM chính là lời giải cho bài toán đó. Mua xe để kinh doanh, để đầu tư, để làm vận tải. Lại thêm một yếu tố nữa tác động đến thành công của VinFast, đó là yếu tố thứ 6, chính sách vĩ mô. Đòn này thì giáng trực tiếp lên đối thủ là xe xăng. Nhà nước hiện tại thì đang miễn thuế trước bạ với xe điện đến khoảng 2027. Còn xe xăng thì vẫn đóng thuế bình thường nhé. Tiếp theo nữa thì có những cái chính sách là hạn chế xe điện, hạn chế xe xăng và ưu tiên xe điện trong những cái thành phố lớn, ví dụ như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, để giảm thiểu câu chuyện ô nhiễm. Ngoài ra ấy, thì xe điện cũng góp một phần không nhỏ trong cái chiến lược phát thải CO2 bằng không vào năm 2050 của Việt Nam mình. Yếu tố thứ 7 mà mình đánh giá hỗ trợ cho cái doanh số để phát triển mạnh, đó là chính sách bán hàng khe lẹt. VinFast khuyến mại rất nhiều, ví dụ như mãnh liệt tinh thần Việt từ 4% cho đến 6%, miễn phí bảo hiểm thân vỏ, miễn phí chọn màu, thu cũ đổi mới, thu xăng đổi điện, chính sách sở hữu xe với giá 0 đồng, cái hỗ trợ vay đến 90%, thậm chí là 100% giá trị xe, vân vân và mây, khiến cho các đối thủ xe xăng thực sự là cả cái xe điện hãng khác cũng không thể nào theo kịp được. Yếu tố thứ 8 đó là liên quan đến đối thủ. Thôi thì mình cũng xin phép dẹp luôn cái đối thủ xe điện sang một bên, vì cũng chỉ có BYD ấy mới đủ sức sát thương đến VinFast thôi. Nhưng doanh số trong năm 2025 của BYD ấy thì cũng chỉ khoảng 4.000 xe thôi, cách quá xa so với VinFast. Thì BYD công nghệ có thể hơn, option có thể hơn, nhưng cái thứ mà BYD thua đó là hệ thống chạm sạc. Một doanh nghiệp nước ngoài như thế họ không thể nào sẵn sàng bỏ hàng trăm triệu, hàng tỷ đô để đầu tư hạ tầng chạm sạc phủ kín miền Nam được. Mà đối thủ thực sự của VinFast ấy chỉ có là các hãng xe xăng thôi. Ngày trước ấy thì không có con em thì con chị là số 1. Khách hàng mà những thời điểm ngày trước thì khách hàng mua xe xăng của những cái hãng lớn ấy, đôi khi ấy phải mua kèm cả lạc nữa. Các bác đều hiểu ấy, và những cái gói lạc vài chục triệu, cả trăm triệu phụ kiện là chuyện bình thường. Cho đến khi VinFast xuất hiện thì tất cả những cái hãng xe xăng ấy họ cũng đều phải thay đổi cách bán hàng hoàn toàn. Thế nên ấy, những VinFast xuất hiện cũng là một cái giúp đỡ rất nhiều cho khách hàng, nhất là khách hàng đang mong muốn sở hữu xe xăng. Ngoài ra thì so với đối thủ thì VinFast xe điện họ vượt trội hơn câu chuyện là chi phí vận hành, nó chỉ bằng khoảng 20 đến 30% so với xe xăng thôi. Chi phí bảo dưỡng cũng rẻ hơn rất nhiều. Tuy nhiên nó vẫn còn một cái nỗi lo thường trực, đó là câu chuyện về thay pin một thời gian sau, hay là
cái câu chuyện là giá điện có thể tăng như thế nào. Tuy nhiên thì tất cả những cái nỗi lo đấy cũng đều được VinFast khéo léo xử lý thông qua cái câu chuyện về bảo hành về pin. Đấy cũng là lý do mà người dùng bắt đầu chuyển đổi từ xăng sang điện khá là nhiều rồi. Nhưng mà nếu thiếu yếu tố thứ 9 này ấy, thì tất cả những yếu tố bên trên nó trở thành không thể thực hiện được. Đó là nguồn lực về tài chính. Để có thể thực hiện được những chính sách tốt, để có thể mở ra một xanh FM cạnh tranh trực tiếp sòng phẳng với Grab, để có thể xây dựng được một hệ thống trạm sạc phủ kín khắp các tỉnh thành của Việt Nam, để có thể miễn sạc tới hết tháng 6 năm 2027, để có thể xây dựng được hệ thống nhà máy để tối đa công suất và giảm giá thành sản phẩm xuống. Và để nuôi được hệ sinh thái hay những chiến lược khổng lồ này thì VinFast cần rất nhiều máu, và máu ở đây chính là tiền. Thực ra mọi người sẽ bảo là sản xuất này thì làm gì có lỗ. Tuy nhiên ấy, VinFast thực tế là một khúc xương, đúng như tỷ phú Phạm Nhật Vược có nói. Cái phần khó nhất, khê nhất thì ba cái xin nhận. Mọi người cứ thử tư duy đi. Nếu mà nó dễ thì các tỷ phú của Thái Lan họ có tha không? Trong khi Thái Lan hiện tại cũng chưa có bất cứ một hãng xe hơi nào hay là một ông lớn nào đứng ra để làm một hãng xe ô tô mới. Không có nhé. Thái Lan cũng chỉ là có những nhà máy lắp ghép và sản xuất tại đó thôi, của những hãng lớn thôi. Ví dụ Toyota các thứ ở đấy thôi. Còn lại Thái Lan vẫn chưa có một hãng xe nào. Mặc dù tỷ phú Thái Lan nhé, không hề kém cạnh so với Bắc Vượng đâu về mặt tiền. Tuy nhiên đây mình thấy cũng là một cái thách thức rất lớn, một nỗi lo rất lớn, không chỉ với lại những người vận hành mà cả những người đứng bên ngoài nhìn thôi. Đó là câu chuyện là VinFast cũng đang đốt tiền rất là khủng khiếp. Ghi nhận lỗ lũy kế tổng của VinFast rơi vào đâu đó khoảng hơn 12,9 tỷ đô la. Chỉ tính riêng hết quý 3 năm 2025 vừa rồi đã có đâu đó khoảng 2,5 tỷ đô la lỗ rồi. Và yếu tố thứ 10 ấy, mình đánh giá nó là câu chuyện hệ quả thôi. Đó là phản hồi của người dùng. Đó là về độ an toàn thông qua những cái câu chuyện mà liên quan đến hình ảnh của VinFast bị tai nạn. Rồi cái mức tiết kiệm thì đúng là vô địch. Mức độ bào tiền ấy thì cứ hỏi những anh em chạy dịch vụ ấy, ví dụ như đợt vừa rồi có con VF5 mà chạy khoảng 32 vạn cây mà mới phải bác cái chủ quan nên là nó bị mòn cái ổ bi, và tổng chi phí thay chỉ đâu đó là 7 triệu đồng thôi, quá khủng khiếp. Và pin lúc này thì còn khoảng hơn 90% nữa, quá khủng khiếp. Thì đối với một hãng xe thì phải đường dài mới biết ngựa hay. Tuy nhiên nếu mà tính về ngắn hạn với những thông số mà đã ghi nhận thì VinFast cũng đang chứng minh là mình là một trọng tay lớn về độ bền. Và những nhận định và ghi nhận của những khách hàng trải nghiệm này nó chính giống như là phù sa bồi đắp ấy. Cứ mỗi ngày thời gian càng dài thì cái mức độ ghi nhận liên quan đến hiệu quả của chứng minh về niềm tin về chất lượng sản phẩm của VinFast sẽ càng được bồi đắp giống như phù sa vậy. Cộng đồng người dùng lớn này, các hội nhóm thì đông đảo rôm rả, dẫn đến câu chuyện là đội anti của VinFast cũng cực đông. Và cuối cùng ấy, đó là đằng sau tất cả một con thuyền đi đến bến bờ thì đều có người thuyền trưởng và những người thủy thủ xuất sắc. Cái này thì không phải là mình định Bắc Vượng đâu, nhưng mà từ những gì mà bác Vượng làm và đội ngũ VinFast làm thì nó chứng minh cho điều này. Chúng ta không phải khen nhau gì ở đây cả, và mình cũng không nhận bất cứ được đồng tiền nào từ quảng cáo hay như thế nào cho VinFast cả. Đây hoàn toàn là ý kiến cá nhân và là quan điểm cá nhân của mình. Tính từ thời điểm bác Vượng cầm lại VinFast với vai trò là tổng giám đốc ấy, thì tất cả những chiến lược, mục tiêu hay doanh số đều bứt phá một cách thần tốc. Những ưu đãi ấy, những chính sách thì cực kỳ mạnh tay và rất nhanh, được triển khai rất nhanh luôn. Đúng chất là mạnh vì gạo, bạo vì tiền. Và đây cũng là người bơm tiền top đầu cho VinFast. Tính đến thời điểm hiện tại ấy, mình mới đọc được một thông tin là vốn điều lệ của VinFast đã được nâng lên vượt cả Vingroup rồi. Và đội ngũ của VinFast ấy, thì họ có cái tư duy tuyển dụng rất là hay. Họ tuyển dụng theo hai nhóm người. Nhóm thứ nhất đó là những người mà có máu liều. Máu liều là sao? Bản chất VinFast đã là một cái công ty startup rồi, khởi nghiệp rồi, nên là không thể tránh được những sai sót, những vấn đề. Và đối với những người có cái máu gen liều này thì bản thân của họ tuyển dụng dựa trên ông đã khởi nghiệp rồi và khởi nghiệp thất bại. Đó, đấy là tiêu chí, không cần học hành quá gì nhiều. Tôi cần là ông đã khởi nghiệp và không ngại thất bại. Thì những cái máu của những người này ấy, thì bản chất họ là những người thích đi giải quyết vấn đề, và họ không sợ vấn đề nhé. Họ là người thích giải các bài toán, nên nó rất phù hợp với DNA này. Ngoài ra còn một nhóm người thứ hai, đó là những người ổn định, bền vững và có chuyên môn sâu trong lĩnh vực của họ. Thì những nhóm này là những nhóm mà làm những cái phận sự nó liên quan đến vận hành, mang tính chất là đều đặn và cần sự ổn định. Vì trong kinh doanh ấy, họ sẽ thiên về mặt kỹ thuật nhiều hơn. Ví dụ như những xưởng, nhà máy các thứ thì họ sẽ vận hành những cái công việc đấy nó sẽ tốt hơn. Còn cái độ liều, độ máu, cái sự quyết đoán và không ngại sai thì cần những cái DNA của những người khởi nghiệp. Tóm lại là trí tuệ của những người đứng đầu nó rất quan trọng. Và bản thân cái game mà sản xuất ô tô này nó là một game cực kỳ khó, không chỉ ở Việt Nam đâu mà trên toàn thế giới. Thậm chí những ông lớn như Toyota này, Honda này, hay là Volkswagen này, những công ty của Đức, Điếc các thứ, họ cũng đang rất là chật vật trong cái câu chuyện là xe điện. Mà nếu mà game này mà dễ thì ở Việt Nam đầy ông chơi rồi, vì người Việt Nam mình rất là khôn. Mình thấy là tất cả những điều này tổng hợp loanh quanh lại 11 điều này ấy, là những cái yếu tố quan trọng hàng đầu giúp cho VinFast thực sự thành công được.
với cái con số là kỷ lục như thế này là 175.000 xe đã bán ra tại thị trường Việt Nam năm vừa rồi, quá khủng khiếp luôn. Tuy nhiên ấy, thành công về mặt doanh số thì không nói lên việc là VinFast đang an toàn. Như mình chia sẻ đấy, một trong những thứ quan trọng nhất của doanh nghiệp đó là dòng tiền. Bạn có thể lỗ cũng được, nhưng dòng tiền mà gãy thì đồng nghĩa với doanh nghiệp sẽ toang. Và bài toán về điểm hòa vốn, chi phí sản xuất hay là động lực thúc đẩy cho cái câu chuyện là tiếp tục làm sao VinFast bán hàng thành công vào năm 2026 nữa, thì đây là những bài toán mà đội ngũ của VinFast và Bắc Vượng phải tiếp tục đau đầu để giải trong thời gian tới. Ngoài ra thì mục tiêu lúc đầu của VinFast vào năm 2025 đó là bàn giao 200.000 xe. Tuy nhiên thì chỉ đạt được là 87,5% thôi, nhưng cũng là một con số kinh khủng khiếp rồi. Tóm lại là mình thấy có quá nhiều bài toán đang chờ Bác Vượng và đội ngũ VinFast tiếp tục đưa ra lời giải, và nếu có thể thì mọi người có thể ủng hộ VinFast bằng cách nào cái khác. Và với tất cả những gì VinFast đã làm ấy, thì mình thấy là việc họ thành công sẽ là câu chuyện sớm muộn thôi. Mình cũng có niềm tin rất lớn vào VinFast. Còn ý kiến của các bác là gì thì hãy để lại bên dưới phần bình luận nhé. Nếu thấy video này hay và thú vị thì nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh để có thể ra nhiều video khác hơn. Như mình chia sẻ, kênh của mình nó không thiên về câu chuyện là review xe, kỹ thuật như các kênh khác, mà mình chia sẻ những góc nhìn cá nhân của mình liên quan đến xe điện, những hãng xe điện hay những chiến lược của xe điện. Nó thiên về cuộc sống, về đời hơn, và một phần kinh doanh nhiều hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong video khác.